Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chỉ một đêm thôi, cả vùng biển vốn yên bình biến thành địa ngục, nơi những con tàu khổng lồ vỡ nát, sóng biển dậy lên bởi hàng trăm quả tên lửa và bầu trời rực sáng như ngày tận thế. Không còn chỗ cho sự chần chừ, chỉ còn tiếng còi báo động dồn dập. Ánh lửa đỏ rực soi bóng những thủy thủ đang chiến đấu tới hơi thở cuối cùng. Hôm nay video này sẽ đưa chúng ta vào giữa tâm điểm của một trong những cuộc hải chiến dữ dội nhất trên Biển Đông. Hơn 140 chiến hạm Trung Quốc khép vòng vây. Đài Loan đứng trước bờ vực bị chèn ép, còn Mỹ buộc phải tung toàn bộ sức mạnh để phá tan cơn bão ấy. Đây không chỉ là cuộc đấu của vũ khí hiện đại, mà còn là cuộc thử thách ý chí và bản lĩnh sinh tồn của con người. Trước khi đi sâu vào từng giây kịch tính, tôi muốn hỏi bạn rằng, nếu đứng trước lựa chọn sinh tử ấy, bạn sẽ đứng về phía nào? Hãy để lại bình luận nhé! Và đừng quên bấm like, đăng ký kênh để cùng tôi đi sâu vào những kịch bản quân sự kịch tính nhất. Không dài dòng nữa, vào diễn biến chính thôi nào. 7 giờ 45 phút sáng, bầu trời phía đông Đài Loan phủ kín sương mù dày đặc. Không gian tưởng chừng yên ắng nhưng ẩn sâu dưới lớp mây xám là cả một thế lực khổng lồ đang chuyển động. Trên màn hình radar tại căn cứ Cơ Long, hàng chục chấm đỏ bất ngờ hiện ra, kéo thành một dải dài như mũi giáo khổng lồ đang đâm thẳng về phía hòn đảo. Tiếng còi báo động vang lên chói tai, từng hồi ngắn dồn dập khiến không khí trong hầm chỉ huy nghẹt thở. Một sĩ quan Đài Loan bật thốt, giọng run run nhưng đầy căm phẫn. Họ đã bắt đầu siết vòng vây. Theo dữ liệu ban đầu, Trung Quốc tung ra tới 142 chiến hạm, trong đó có 9 tàu sân bay đệm, Type 76, 56 tàu ngầm tấn công, Type 39C thế hệ mới và 40 tàu khu trục, Type 55D. Con số đủ để biến vùng biển quanh Đài Loan thành một chiếc lưới khổng lồ, chặn mọi lối ra vào. Không dừng lại ở đó, trên không trung, 30 tiêm kích tàng hình J-10 và hơn 40 tiêm kích J-16 bay theo đội hình bảo vệ, sẵn sàng tung đòn khi có lệnh. Ở đất liền, hệ thống tên lửa siêu thanh DFI-17 đặt tại Phúc Kiến cũng đã được kích hoạt, với tầm bắn đủ sức bao trùm toàn bộ hòn đảo chỉ trong vài phút. Tại Trung tâm Chỉ huy Liên hợp ở Đài Bắc, các màn hình điện tử liên tục nhấp nháy dữ liệu. Sĩ quan trực ca báo cáo rằng, đội hình chiến hạm Trung Quốc đang dàn ra thành 3 hướng. Một mũi áp sát từ phía đông thẳng hướng cảng Hoa Liên, một mũi từ phía nam, mục tiêu rõ ràng là chặng đường tiếp viện từ Philippines, và một mũi khác từ phía tây, án ngữ ngay tại khu vực quần đảo Bành. Toàn bộ bố cục như gọng kìm siết chặt, khiến bất kỳ sự tiếp tế nào từ bên ngoài cũng không thể lọt qua. Trong các hầm chứa ngầm của Đài Loan, hệ thống phòng thủ tên lửa Cường Cung 2 được kích hoạt khẩn cấp. Đây là phiên bản nâng cấp nhờ sự hỗ trợ công nghệ bí mật từ Israel, tích hợp radar Greenpie, có khả năng phát hiện tên lửa siêu thanh ở khoảng cách 600 km dọc bờ biển phía đông. 18 bệ phóng tên lửa Hùng Phong IV đồng loạt bật nắp. Những ánh sáng xanh lạnh lẽo từ hệ thống điều khiển hắt lên gương mặt căng thẳng của các binh sĩ. Một sĩ quan cao cấp nói nhỏ nhưng đủ để mọi người nghe rõ. Đây có thể là ngày quyết định vận mệnh của cả hòn đảo. Lời ông khiến không khí vốn ngột ngạt càng thêm nặng nề. Trên các tuyến đường ven biển, dân thường bắt đầu sơ tán về phía tây. Những đoàn xe nối dài, tiếng còi hú báo động vang vọng trong sương mù, như một bản nhạc dồn dập của nỗi lo sợ. Từ vệ tinh quân sự, Mỹ xác nhận quy mô thật sự của vòng vây. Các ảnh quang học cho thấy đội hình tàu sân bay đệm Type 76 di chuyển đồng loạt, hàng trăm mét khói trắng từ ống khói trải dài trên mặt biển. Các tàu ngầm Type 39 hoạt động dưới độ sâu hơn 200 mét, tạo thành lớp lưới ngầm chết chóc ngay dưới chân đảo. Tính toán cho thấy chỉ cần 10 phút, các tàu ngầm này có thể phóng loạt ngư lôi và tên lửa hành trình, biến bờ đông Đài Loan thành biển lửa. Trong khi đó, tại căn cứ không quân Tân Trúc, tiêm kích F-16V của Đài Loan được lệnh sẵn sàng cất cánh. Phi công ngồi trong buồng, kính chắn gió phủ sương mờ, tay nắm chặt cần điều khiển. Ai cũng biết rằng, nếu một quả tên lửa DFI-17 rời bệ, họ sẽ phải đối mặt với tốc độ khủng khiếp Mach 12, thứ mà không một phi công nào muốn gặp trên bầu trời. Không gian lúc này nặng như chì, tiếng cảnh báo vang khắp hệ thống truyền thanh nội bộ. Hàng triệu người dân trên đảo bật TV, radio, chờ đợi từng thông tin từ chính phủ. Đó không còn là một cuộc tập trận hay đe dọa thông thường. Đây là khoảnh khắc mà cả hòn đảo hiểu rõ, vòng vây đã khép lại, và mỗi quyết định tiếp theo đều có thể đổi bằng máu. 8 giờ 30 phút sáng, tín hiệu khẩn cấp từ Đài Loan được chuyển thẳng đến Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương đặt tại Hawaii. Trong căn phòng sáng rực ánh đèn điện tử, các sĩ quan Mỹ dán mắt vào bản đồ hiển thị một vòng vây đỏ rực quanh hòn đảo nhỏ bé. Từng chấm sáng đại diện cho tàu chiến Trung Quốc di chuyển dày đặc như một đàn cá mập đang quây kín con mồi. Không khí trong phòng chỉ huy nặng như chì, nhưng mệnh lệnh từ cấp cao nhất được phát ra không một giây chần chừ. Hạm đội USS Theodore Roosevelt neo tại Guam lập tức được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu cấp độ 1. 37 chiến hạm Mỹ, trong đó có 2 tàu sân bay hạt nhân, 6 tàu khu trục lớp Arleigh và 4 tàu ngầm hạt nhân lớp Virginia, đồng loạt nhận lệnh xuất phát. Một chuỗi tín hiệu điện tử được mã hóa truyền về từng đơn vị.
mở đầu cho một kế hoạch đã được chuẩn bị từ lâu. Trong vai trò cố vấn chiến lược đặc biệt, cựu Tổng thống Donald Trump trực tiếp có mặt tại Trung tâm Chỉ huy Tiền phương ở Yokosuka, Nhật Bản. Ông không giấu được sự cứng rắn khi ra lệnh cho các chỉ huy không để vòng vây khép kín thêm một bước nào nữa. Câu nói ngắn gọn nhưng như một mũi khoan, nhấn mạnh quyết tâm đánh mạnh, đánh nhanh và đánh dứt điểm. Mỹ lựa chọn tung ra chiến thuật mới mang tên Bão Sét Thép, phiên bản cải tiến từ Shock and Airwear. Điểm khác biệt là lần này hỏa lực không chỉ tập trung vào một mũi mà sẽ được triển khai đồng thời từ nhiều tầng, cả trên không, trên biển và dưới lòng đại dương. Sức mạnh cộng, nghệ quân sự Mỹ được huy động toàn diện, từ tàu ngầm, tiêm kích thế hệ 5 đến máy bay ném bom tàng hình và hệ thống tác chiến điện tử tiên tiến. Ở độ sâu hơn 220m, tàu ngầm USS Illinois lớp Virginia bắt đầu mở hệ thống sonar chủ động. Trên màn hình hiển thị, các tiếng vọng phản hồi vẽ rõ từng đường di chuyển của 12 tàu ngầm Type 39 Trung Quốc đang rình rập gần bờ biển Đài Loan. Một khi được lệnh, các ống phóng ngư lôi Mark 48 có thể khai hỏa trong vòng 10 giây, tạo thành những vụ nổ dưới nước đủ sức xé toạc thân tàu thép dày hàng chục mét. Trên bầu trời Thái Bình Dương, phi đội máy bay do thám RQ-180 hoạt động ở độ cao 20.000m, quét toàn bộ vùng biển bằng camera hồng ngoại. Cùng lúc đó, UAV tiếp dầu MQ-2-15 cất cánh từ tàu sân bay USS Roosevelt, bảo đảm cho phi đội F-35C có thể hoạt động liên tục trong nhiều giờ liền. Chỉ trong vòng 15 phút, toàn bộ bức tranh chiến thuật của Trung Quốc được tái hiện rõ ràng trên hệ thống chỉ huy Mỹ. Các sĩ quan tình báo thốt lên khi nhìn thấy quy mô thật sự: 142 chiến hạm, 30 tiêm kích dài 10, hơn 40 rơi 16, 56 tàu ngầm Type 39. Đây là đội hình hải quân lớn nhất mà Bắc Kinh từng tung ra trong một chiến dịch. Nhưng chính sự phô trương khổng lồ này cũng là điểm yếu. Chỉ cần một mũi bị đánh gãy, cả vòng vây sẽ mất cân bằng. Tín hiệu khẩn được truyền xuống từng hạm đội Mỹ. Những dòng chữ ngắn gọn hiện trên màn hình. Bão Sét Thép bắt đầu. Trên buông tàu sân bay USS Roosevelt, hàng chục chiếc F-35C lần lượt nổ máy. Tiếng gầm của động cơ phản lực rung chuyển cả buông thép. Dưới lòng biển, các tàu ngầm lớp Virginia lặng lẽ di chuyển như những bóng ma vô hình. Trên không, Bay Spirit từ căn cứ Diego Garcia đã cất cánh, mang theo bom thông minh và tên lửa tầm xa, sẵn sàng tung cú đánh quyết định. Không gian Thái Bình Dương lúc này như nén chặt lại, căng đến mức chỉ chờ một mồi lửa để bùng nổ. Mỹ đã nhập cuộc, và lần này, họ không chỉ xuất hiện để quan sát hay cảnh báo. Đây là thời khắc mà toàn bộ sức mạnh công nghệ và ý chí quân sự của Washington sẽ được phô diễn, nhằm chặn đứng tham vọng vây hãm Đài Loan. 9 giờ 15 phút sáng, cả vùng biển phía đông Đài Loan rung chuyển khi 3 tàu khu trục Mỹ đồng loạt mở nắp ống phóng. Từng quả tên lửa Tomahawk Block V được kích hoạt, luồng lửa phụt sáng rực, rồi lao vút lên trời. Trong vòng vài giây, 60 quả Tomahawk nối đuôi nhau thành những vệt sáng dài như những ngọn thương khổng lồ xuyên qua mây xám. Tiếng gầm của động cơ tên lửa hòa vào tiếng còi báo động dồn dập, tạo nên một bản nhạc chiến tranh khốc liệt. Các hệ thống radar của Trung Quốc lập tức bắt được tín hiệu. Tàu sân bay đệm Type 76 số hiệu 32 đang dẫn đầu đội hình ở khoảng cách 80 hải lý ngoài khơi Đài Đông, trở thành mục tiêu đầu tiên. 2 quả Tomahawk lao thẳng vào mạn trái con tàu, tạo ra những cột lửa cao hàng chục mét. Thân tàu khổng lồ nghiêng hẳn sang một bên, khói đen đặc quánh bốc cao như một cột trời. Đây là lần đầu tiên một tàu sân bay đệm của Bắc Kinh bị đánh trúng ngay trong giai đoạn đầu chiến dịch. Không dừng lại ở đó, những quả Tomahawk khác đồng loạt giáng xuống các tàu hộ vệ và tàu khu trục đang án ngữ phía sau. Một chiếc Type 55D trúng đòn trực diện vào khoang chứa đạn, phát nổ dữ dội, mảnh thép văng tung tóe, biến con tàu hàng nghìn tấn thành một quả cầu lửa giữa mặt biển. Trong vòng 10 phút, ít nhất 4 tàu chiến Trung Quốc bị loại khỏi vòng chiến. Phản ứng từ Bắc Kinh đến nhanh hơn dự đoán. Các bệ phóng di động ở Phúc Kiến khai hỏa liên tiếp hơn 40 quả tên lửa siêu thanh D-Phi 17, tốc độ Mach 12, khiến chúng lao tới với vận tốc gần 14.000 km/h. Mục tiêu: hạm đội Mỹ ở phía tây Thái Bình Dương. Những vệt sáng đỏ cam xé rách bầu trời, tạo cảm giác như cả bầu trời đang nổ tung. Trên tàu sân bay USS Theodore Roosevelt, hệ thống phòng thủ Aegis được kích hoạt toàn diện. Các ống phóng thẳng đứng lần lượt khai hỏa, từng quả SM-6 lao vút đi, để lại sau lưng những đuôi khói trắng cuộn xoáy. Màn hình radar nhấp nháy liên tục, từng tín hiệu báo chặn thành công hiện lên. Nhưng không phải tất cả. 3 quả DF-17 vượt qua được lưới chắn. Một trong số đó phát nổ ở khoảng cách chỉ 10 hải lý ngoài mạn phải Roosevelt, tạo nên sóng xung kích khổng lồ, làm mặt biển gồ lên thành từng đợt như bão. Một tàu khu trục lớp Arleigh bị hư hại nặng, cột khói đen bốc lên, nhưng hạm đội vẫn giữ đội hình. Trong lúc đó, các phi công Đài Loan cũng cất cánh khẩn cấp. 24 chiếc F-16V được lệnh áp sát vòng vây để yểm trợ.
Từ căn cứ Tân Trúc, các bệ phóng Hùng Phong IV khai hỏa 6 quả tên lửa nhắm thẳng vào các tàu hộ vệ Type 54A ở phía nam. Ít nhất 2 tàu hộ vệ bị đánh trúng, một chiếc bùng cháy ngay trên bung, buộc thủy thủ đoàn phải nhảy xuống biển để thoát thân. Không khí chiến trường lúc này căng thẳng tột độ. Trên sóng vô tuyến, giọng sĩ quan Mỹ vang lên dõng dạc. Chúng ta đã mở được cánh cửa đầu tiên, nhưng phía Trung Quốc không hề lùi bước. Ngay lập tức, 50 tiêm kích J-16 được lệnh cất cánh từ căn cứ Phúc Kiến, hướng thẳng ra biển với tốc độ cực đại. Đội hình J-10 cũng vào vị trí, chuẩn bị đối đầu trực diện với biên đội F-35C Mỹ đang xuất kích từ Roosevelt. Trận đánh phủ đầu đã khởi động cỗ máy chiến tranh khổng lồ. Trong vòng chưa đầy 30 phút, cả bầu trời và mặt biển quanh Đài Loan biến thành một bức tranh đầy lửa đạn. Một tàu sân bay đệm và 5 tàu chiến Trung Quốc bị đánh hỏng. Một tàu khu trục Mỹ chịu thiệt hại nặng. Hàng trăm tên lửa vẫn còn đang bay trên bầu trời, báo hiệu rằng đây mới chỉ là khúc dạo đầu của một cơn bão khốc liệt hơn gấp nhiều lần đang ập tới. 9 giờ 50 phút sáng, bầu trời phía đông Đài Loan bỗng sáng rực khi hàng chục chiếc tiêm kích cùng lúc tăng tốc, rẽ thành nhiều hướng khác nhau. Biên đội F-35C của Mỹ từ tàu sân bay USS Theodore Roosevelt lao vút lên cao, động cơ phản lực rít lên như xé nát tầng mây. Đối diện, hơn 40 chiếc J-10 và J-16 của Trung Quốc bay ra từ Phúc Kiến, đôi cánh đen bóng phản chiếu ánh mặt trời, trông như những lưỡi dao khổng lồ cắt ngang bầu trời. Trên cao, các đám mây bị xé toạc thành từng mảng bởi luồng khí nóng từ động cơ. Những vệt khói trắng kéo dài hàng km, đan chéo vào nhau như một tấm lưới khổng lồ đang giăng trên đầu hòn đảo. Từ mặt đất, người dân nhìn lên chỉ thấy cả bầu trời biến thành một bức tranh hỗn loạn của khói, lửa và âm thanh gầm rú. Một phi công Mỹ gạt công tắc, 2 quả tên lửa không đối không AIM-260 lao đi, để lại sau lưng vệt khói trắng như 2 mũi lao bạc. Chỉ vài giây sau, một chiếc J-16 bốc cháy, xoáy tròn rơi xuống biển, tạo thành cột nước cao hàng chục mét. Nhưng ngay lập tức, 2 chiếc J-10 khác phản công, phóng ra 4 quả PL-15. Một trong số đó khóa chặt mục tiêu, buộc một chiếc F-35C phải bung ghế phóng khẩn cấp. Phi công nhảy dù xuống vùng biển cách Hoa Liên hơn 30 hải lý. Radar trên tàu khu trục Mỹ liên tục nhấp nháy tín hiệu. Hệ thống cảnh báo điện tử phát hiện Trung Quốc đang tung ra một đòn gây nhiễu diện rộng từ 6 máy bay không người lái CH-7. Sóng điện tử mạnh đến mức làm màn hình của nhiều phi công Mỹ nhòe loạn. Mục tiêu biến mất rồi xuất hiện chập chờn. Một phi công thốt lên qua radio: "Chúng ta đang bị làm mù." Để đối phó, hệ thống tác chiến điện tử của Mỹ được kích hoạt. Sóng phản nhiễu phát đi, tạo ra hàng loạt mục tiêu giả trên radar đối phương. Những chấm sáng giả này khiến phi công Trung Quốc lúng túng, bắn nhầm vào những bóng ảo giữa bầu trời. Chỉ trong vòng 5 phút, ít nhất 3 quả PL-15 nổ tung vô ích trên không trung, tạo thành những quầng sáng trắng lóa. Không chiến lúc này biến thành một vũ điệu chết chóc. Máy bay rít qua nhau ở khoảng cách chỉ vài trăm mét. Tiếng động cơ pha lẫn tiếng nổ từ các quả tên lửa vang vọng khắp bầu trời. Một chiếc F-35C liều lĩnh bổ nhào xuống thấp, lách qua tầng mây, rồi bất ngờ kéo lên phóng 2 quả M9X. Một chiếc J-10 bị trúng đòn, đuôi bốc lửa, để lại vệt khói đen dài cả chục km trước khi rơi thẳng xuống biển. Trong lúc đó, phía nam đảo, 4 chiếc F-16V Đài Loan cũng tham gia trận đánh. Dù kém hiện đại hơn, họ vẫn dũng cảm lao vào vòng xoáy tự thần. Một phi công Đài Loan điều khiển máy bay áp sát, nhả ra 2 quả tên lửa Hùng Phong, đối không cải tiến, khiến một chiếc J-16 không kịp né, nổ tung ngay trên không. Người dân ở cảng Cao Hùng có thể nghe rõ tiếng nổ vọng lại, như một hồi chuông báo hiệu chiến tranh đã lan tới từng mái nhà, nhưng cái giá cũng không nhỏ. Một chiếc F-16V bị bắn hạ khi trúng tên lửa PL-12. Chiếc máy bay xoáy tròn rơi xuống, để lại vệt khói đen kịt kéo dài như một vết rách giữa bầu trời. Phi công không kịp thoát ra, hình ảnh ấy khiến nhiều binh sĩ dưới đất nghẹn ngào. Ở độ cao 15.000 mét, cuộc đấu giữa công nghệ và ý chí con người vẫn diễn ra khốc liệt. Từng tiếng gọi nhau qua radio vang lên gấp gáp. Mục tiêu khóa chặt, bắn ngay. Rồi ngay sau đó là những tiếng thở dồn dập xen lẫn tiếng nổ. Sau 40 phút giao tranh, bầu trời phía đông Đài Loan trở thành nghĩa địa kim loại. 6 chiếc J-16 và 3 chiếc J-10 của Trung Quốc bị hạ. Nhưng phía Mỹ cũng mất 3 chiếc F-35C. Một phi công được cứu, 2 người khác vẫn mất tích ngoài biển. Đài Loan mất thêm một chiếc F-16V. Hàng loạt mảnh vỡ kim loại rơi xuống mặt biển, lấp loáng dưới ánh nắng như những lưỡi dao vỡ vụn. Khi radar tạm thời ổn định trở lại, sĩ quan Mỹ báo cáo: "Chúng ta đã giữ được bầu trời, nhưng cái giá là không nhỏ." Ở phía xa, những cột khói đen vẫn còn bốc cao từ những chiếc máy bay rơi xuống. Cuộc không chiến chưa khép lại, và phía trước vẫn còn nhiều đòn tấn công đang chờ. Giờ lành đã điểm 10 giờ 30 phút. Sau những pha đấu pháo và không chiến ban đầu, Mỹ và Đài Loan chuyển ngay sang giai đoạn có tính toán hơn. Chiến dịch Iron Thunder. Đây không phải màn rượt đuổi đơn lẻ nữa, mà là một kế hoạch phối hợp đa tầng,
nhắm vào điểm yếu của vòng vây để xé toạc cấu trúc tấn công của đối phương. Mục tiêu được chia rõ ràng. Từng mũi tấn công có nhiệm vụ cụ thể và thời hạn hoàn thành. Mục tiêu tổng quát là phá vỡ 3 mũi tấn công mà Trung Quốc đã triển khai. Mũi 1 nhắm vào cảng Hoa Liên để đảm bảo đường tiếp tế bờ Đông. Mũi 2 chặn đường tiếp viện từ hướng Philippines. Mũi 3 áp chế đội hình quanh quần đảo Bành Hồ. Mỗi mũi đều có tổ hợp tác chiến gồm hỏa lực trên không, hỏa lực trên biển và tác chiến dưới nước. Về quân số, lệnh được ban hành phóng tổng cộng hơn 200 tên lửa hành trình Tomahawk trong vòng 3 tiếng đầu của chiến dịch, xuất phát từ 8 tàu khu trục và 4 tàu ngầm. Song hành với đó, 24 chiếc F-35C được bố trí thành 3 biên đội chính, chịu trách nhiệm làm chủ vùng trời và tiêu diệt các mục tiêu phản công nhanh. Thêm vào đó, 20 UAV XQ-5 18 từ Guam được dùng làm mũi phá và mồi nhử, phóng ra thiết bị gây nhiễu và cảm tử để làm rối loạn hệ thống phòng không đối phương. Chiến lược triển khai rất rõ. Trước hết là đánh tắt hệ thống chỉ huy liên kết. Đêm qua, tình báo Mỹ đã thu thập tín hiệu chỉ huy ở 2 trạm điều khiển di động gần Phúc Kiến. Iron Thunder ưu tiên đánh vào các trạm này bằng Tomahawk có dẫn đường quán tính và dẫn đường vệ tinh, kết hợp bom dẫn đường chính xác từ By Spirit. Khi trạm chỉ huy bị vô hiệu, mọi lệnh điều phối hạm đội sẽ bị chậm hoặc sai lệch. Tiếp theo là ưu tiên tiêu diệt các bệ phóng tên lửa tầm xa. Phân tích chiến trường cho thấy, nếu để cho 30 bệ phóng DFI-11D và DFI-17 kịp khai hỏa, hạm đội liên minh sẽ chịu tổn thất lớn trong vòng vài giờ. Do vậy, Iron Thunder điều một cụm tác chiến đặc biệt, gồm 2 tàu ngầm lớp Virginia, một biên đội săn ngầm và 2 phi đội F-35 sử dụng bom chống radar để vô hiệu hóa bệ phóng di động. Trong 2 giờ đầu, ít nhất 12 bệ phóng di động bị phá hủy hoặc làm tê liệt. Mỹ và Đài Loan cũng tận dụng chiêu nghiệp vụ điện tử đồng bộ. Hệ thống tác chiến điện tử của F-35 phát tín hiệu giả, tạo ra các mục tiêu ảo trên radar địch, buộc đối phương phải lãng phí tên lửa và thay đổi đội hình. Đồng thời, XQ-58 và MQ-25 hoạt động như lớp ngụy trang di động, che chắn cho tàu khu trục và tàu ngầm tiếp cận mục tiêu. Kết quả là trong vòng 1 giờ đầu của Iron Thunder, nhiều quả tên lửa DFI-17 bị khai hỏa hụt do bệ phóng bị đánh lừa hoặc mất liên lạc. Cách phối hợp hỏa lực cũng mang tính toán chi tiết. Khi Tomahawk hạ xuống các điểm chỉ huy và hậu cần, ngư lôi Mark 48 từ tàu ngầm lớp Virginia đồng loạt khai hỏa vào đội tàu ngầm đối thủ. Trên không, F-35 đồng bộ tấn công mục tiêu radar và hệ thống phòng không, tạo cửa mở cho tên lửa Tomahawk tiếp theo đi sâu vào đội hình. Một khi tuyến chỉ huy và phòng không bị suy yếu, các tàu khu trục Arleigh của Liên minh tiến vào phá hủy các mục tiêu còn sót. Kết quả tức thời của Iron Thunder là rõ rệt. Trong vòng 4 giờ đầu, chiến dịch xé rách một phần lớn cấu trúc liên kết của vòng vây. Ít nhất 18 tàu chiến lớp hộ vệ và 6 bệ phóng di động bị vô hiệu hóa. Nhiều tàu ngầm đối phương bị đặt vào trạng thái phải lẩn tránh. Quan trọng hơn, sự đồng bộ giữa tác chiến điện tử, không quân và hải quân đã khiến Bắc Kinh không thể phản ứng đúng nhịp. Iron Thunder không chỉ là một loạt đòn đánh hỏa lực, đó là một phép toán chiến lược, nơi thông tin, công nghệ và quyết tâm được kết hợp để xuyên thủng vòng vây. Nhưng cuộc chơi vẫn chưa xong. Đòn này mở đường cho các bước tiếp theo, khi hai bên sẽ tranh giành từng vùng biển và từng phút trên bản đồ chiến trường. Chiều muộn, khi ánh nắng vàng nhạt dần vào biển, hậu quả của những giờ chiến đấu bắt đầu hiện ra rõ rệt. Hai bên đều chịu tổn thất nặng, nhưng không ai có thể nói trước được chiều hướng của trận đánh. Mỹ và Đài Loan ghi nhận ít nhất 38 tàu chiến hư hại nghiêm trọng, trong đó 12 chiếc bị loại hoàn toàn khỏi biên chế tạm thời. Trung Quốc mất khoảng 29 chiến hạm bị đánh chìm hoặc phá hủy nặng, gồm 3 tàu sân bay đệm và 7 tàu khu trục. Con số này làm cả thế giới chấn động, bởi quy mô tổn thất vượt xa mọi tiên liệu ban đầu. Thiệt hại nhân lực cũng lớn. Các nguồn tin chiến thuật cho biết có hàng nghìn thủy thủ và phi công bị thương, nhiều người mất tích ngoài biển. Những bức ảnh vệ tinh cho thấy từng cụm phao cứu nồng nặc trên mặt nước, những thân tàu cháy rực cùng khói đen cuộn cao như cột trời. Ở nhiều nơi, lớp sơn trên bông tàu bị thiêu rụi, những anten radar gãy rời, thiết bị điện tử vỡ nát. Cảnh tượng khiến người ta liên tưởng tới một dàn phế tích thép nổi trên đại dương. Giữa lúc cuộc chiến nóng lên, một yếu tố mới xuất hiện và khiến mọi tính toán phải thay đổi ngay lập tức. Trung Quốc triển khai chiến thuật bầy sói điện tử, sử dụng nhiều tàu khu trục Type 55 đồng bộ, phát xung gây nhiễu cường độ cao. Không chỉ 1 hay 2 tàu, mà có tới 8 chiếc hoạt động cùng lúc, phối hợp với drone tác chiến điện tử để tạo ra một vùng nhiễu khổng lồ. Trên radar liên minh, mục tiêu biến mất rồi xuất hiện, đường truyền dữ liệu bị gián đoạn, liên lạc vài phút, rồi lại chập chờn. Đây không phải là nhiễu đơn lẻ, mà là một mạng lưới nhiễu cực kỳ tinh vi. Bầy sói điện tử khiến hiệu quả của nhiều hệ thống vũ khí bị suy giảm. Một số Tomahawk mất hướng khi bay qua vùng nhiễu, phải tự hủy hoặc rơi xuống biển mà không kích hoạt đầu đạn. Một vài phi đội F-35 bị mất chỉ thị mục tiêu tạm thời, buộc phi công phải chuyển sang phương án tác chiến trực quan.
Hệ quả là trong khoảng 20 phút hỗn loạn, liên minh bị trì hoãn một loạt hành động tấn công, tạo cơ hội cho Trung Quốc tái lập một số phòng tuyến. Mỹ và Đài Loan không đứng yên. Các đơn vị tác chiến điện tử của liên minh nhanh chóng phản ứng bằng cách phát tần số khắc chế, đưa vào hoạt động các máy phát nhiễu ngược, đồng thời cho các UAV mồi nhử xâm nhập để hút đặt tín hiệu giả. Kết hợp với đó, các tàu ngầm lớp Virginia lợi dụng bóng tối và độ sâu để tiếp cận các bệ phóng di động, phóng ngư lôi vào lúc đối phương đang tập trung vào nhiễu. Trong vòng 1 giờ, ít nhất 3 tàu khu trục tham gia bầy sói điện tử bị loại khỏi cuộc chơi do các vụ nổ ngầm và đánh chặn chính xác. Bầy sói điện tử là một lời cảnh báo rõ ràng. Chiến tranh hiện đại không chỉ đo bằng uy lực đạn dược, mà còn bằng tốc độ xử lý thông tin và khả năng chống nhiễu. Mỗi bên giờ đây phải tính toán lại mọi nước đi, bởi chỉ 1 phút trao đảo trong hệ thống chỉ huy có thể khiến một đội hình vững chắc trở nên dễ tổn thương. Kết thúc phần này, trận địa đang ở ngưỡng giao thời. Liên minh đã tạo được nhiều tổn thất, nhưng phải trả giá bằng thiết bị và sinh lực. Bắc Kinh tuy tốn nhiều tàu thuyền, nhưng chiến thuật bầy sói điện tử đã cho thấy họ vẫn có khả năng gây tổn hại lớn về mặt chiến thuật. Rạng chiều hôm đó, khi biển bắt đầu nhuốm một màu đỏ cam nhạt, một loạt tín hiệu mới vang lên trong phòng chỉ huy liên hợp. Đây không còn là màn đấu pháo đơn thuần nữa, mà là khoảnh khắc Mỹ quyết định tung đòn quyết định. Từ Diego Garcia, 2 chiếc bay Spirit lặng lẽ cất cánh, mang theo tải trọng vũ khí dẫn đường tối tân. Cùng lúc, phi đội UAV XQ-58 từ Guam lao nhanh như những mũi tên điện tử, sẵn sàng xé toạc mọi đường dây chỉ huy mà Bắc Kinh còn trông cậy. Bay không ào ạt như tiêm kích, chúng lặng lẽ như bóng đêm, rồi bất ngờ biến thành tia sáng lạnh. Các quả bom dẫn đường từ bay bẻ quỹ đạo chính xác, khoanh vào các điểm then chốt, trạm chỉ huy di động ở Trạm Giang, trạm radar phòng không lớn tại Phúc Châu và 2 bệ phóng di động được xác định là mối đe dọa lớn nhất. Trong vòng vài phút, nổ lớn nối tiếp nổ lớn, cột khói bốc lên, ánh lửa rực sáng như những cây chổi lửa quét trên mặt biển và đất liền. UAV XQ-58 làm nhiệm vụ như những con mắt không mệt mỏi. Chúng lách qua mạng lưới phòng không, thả các thiết bị gây nhiễu và cảm tử làm tắc nghẽn hệ thống liên lạc của đối phương. Một số XQ-58 bay áp sát trạm điều khiển, phát tín hiệu giả và làm mù tạm thời các anten, tạo cơ hội để bay và F-35 tiến hành các cú đánh chính xác. Kết quả là nhiều lệnh điều phối bị chặn đứng. Chỉ huy ở các mũi tấn công không còn nhận được lệnh kịp thời. Trên biển, các tàu chiến Trung Quốc đang cố gắng tái lập trật tự, nhưng hàng loạt vụ nổ từ đất liền khiến tâm lý thủy thủ đảo lộn. USS Illinois và USS Delaware cùng lúc phóng ngư lôi vào những vị trí nghi là nơi neo đậu tàu ngầm đối phương. Những tiếng nổ dưới nước làm mặt biển sùi bọt trắng rang. Sóng đánh dồn dập lên bung những tàu còn trụ lại. Trong vòng vài giờ, ít nhất 7 tàu chiến lớn của Trung Quốc bị chìm hoặc hư hỏng nặng, bao gồm 2 tàu chỉ huy khu vực. Hệ quả tâm lý là nặng nề. Các sĩ quan chỉ huy Bắc Kinh mất nhận thức về tình trạng đội hình. Các thông tin tình báo bị rải rác. Báo cáo tình huống gửi về chậm trễ. Trong lúc hỗn loạn, một loạt lệnh rút lui được phát ra nhưng không đồng bộ. Nhiều tàu nhận lệnh mâu thuẫn, một số tàu vẫn di chuyển vào vùng nguy hiểm vì không nhận được lệnh sửa đổi. Mỹ tận dụng thời điểm này để dồn lực. Phi đội F-35 cùng với bay thực hiện loạt tấn công tập trung nhằm vô hiệu hóa các radar lớn nhất và trạm điều khiển tên lửa. Đồng thời, các nhiệm vụ săn ngầm tập trung vào việc triệt hạ đội tàu ngầm còn hoạt động. Những quả Tomahawk tiếp tục cắt đứt các tuyến hậu cần, khiến nguồn tiếp tế và tiếp dầu cho đội hình Trung Quốc bị tê liệt. Trong vòng 6 giờ sau đòn quyết định, tình hình thay đổi chóng mặt. Hệ thống liên kết của hạm đội Nam Hải bị suy yếu tới mức nhiều chỉ huy không còn khả năng điều phối chiến đấu. Con số tổn thất tiếp tục dâng lên. Các báo cáo ban đầu cho thấy hơn 20 tàu mặt nước bị đánh hỏng nặng, nhiều bệ phóng chủ chốt bị tiêu diệt, hàng chục thiết bị điện tử chiến lược bị vô hiệu hóa. Cảm giác oai hùng đến từ phía liên minh, không phải vì họ không mất mát. Ngược lại, cái giá phải trả bằng sinh lực và trang bị là rõ rệt. Nhưng đòn đánh này đã buộc đối phương phải trả giá nặng và tạo ra khoảnh khắc then chốt để thay đổi cán cân. Trên bung tàu, trên tần số vô tuyến, người ta nghe tiếng thở dài của những người sống sót. Ở đất liền, hình ảnh các trạm chỉ huy cháy rực được vệ tinh ghi lại và phát đi khắp thế giới, như một lời tuyên bố rằng cục diện đã nghiêng về phía bên nào, tấn công quyết đoán hơn. Đòn quyết định đã làm lộ ra một chân trời mới trong trận đấu này. Không chỉ là sức mạnh hỏa lực, mà là sự kết hợp nhịp nhàng giữa công nghệ và thời điểm. Ai tận dụng khoảnh khắc đó tốt hơn sẽ có nhiều cơ hội hơn để đẩy trận chiến về phía mình. Mặt trời đã lặn hẳn sau đường chân trời, bóng tối nhanh chóng phủ kín vùng biển quanh Đài Loan. Thế nhưng, màn đêm không mang lại sự yên bình. Nó chỉ biến cả vùng trời thành một tấm nền đen thẫm, nơi từng vệt sáng của tên lửa và từng đợt nổ như xé rách không gian. Lúc 18 giờ, phía đông Đài Loan sáng rực lên bởi loạt phóng tên lửa từ đất liền Trung Quốc. 25 quả D-17 lao lên, quỹ đạo cong sáng chói,
như những vì sao lao thẳng xuống. Các trạm radar cường cung 2 của Đài Loan phát hiện ngay lập tức. Âm thanh báo động dồn dập vang khắp căn cứ. Ánh sáng từ màn hình chiếu lên gương mặt các sĩ quan đang căng thẳng tột độ. Những ngón tay siết chặt bàn điều khiển. Chỉ trong vòng vài chục giây, hệ thống đánh chặn khai hỏa. Hơn 20 quả tên lửa phòng thủ lao vút đi, để lại những vệt sáng trắng vẽ loang loáng trên bầu trời đêm. Kết quả là 20 quả. D-File 17 bị chặn đứng, 3 quả rơi xuống biển, nhưng vẫn còn 2 quả lọt qua. Một quả phát nổ trên vùng biển cách Đài Bắc 5 hải lý, tạo nên cột nước khổng lồ cao tới 60 mét. Quả còn lại rơi gần khu công nghiệp Cao Hùng, gây hư hại cho một số nhà kho. Nhưng may mắn, không có thương vong lớn. Dù vậy, tâm lý dân chúng bị chấn động mạnh. Tiếng nổ vọng xa hàng chục cây số, ánh chớp sáng lóe hẳn rõ trên bầu trời u ám. Trên biển, hạm đội Mỹ vẫn kiên cường giữ đội hình. USS Roosevelt và các tàu hộ tống phải chạy hết công suất, động cơ gầm gào như những con thú thép mệt mỏi. Sóng biển nổi lên do áp lực của những vụ nổ liên tiếp, khiến mặt bung ướt, đẫm, binh sĩ phải bám chặt tay vịn để khỏi bị hất văng. Mỗi lần còi báo động vang lên, mọi người lập tức vào vị trí, ánh mắt dán chặt vào màn hình radar hay ống kính hồng ngoại. Dù cơ thể đã kiệt sức sau nhiều giờ căng thẳng liên tục, ở độ cao 12.000m, biên đội F-35C vẫn bay tuần tra. Ánh sáng từ vụ nổ phía dưới phản chiếu lên thân máy bay như những vệt chớp ma quái. Một phi công Mỹ nói qua radio với giọng khàn đặc: "Đêm nay dài hơn bất kỳ đêm nào trong đời tôi." Nhưng ngay sau đó, anh lại chỉnh lại đường bay, tiếp tục nhiệm vụ, không một giây lơi lỏng. Các tàu ngầm lớp Virginia cũng không ngừng hoạt động. Ở độ sâu 300m, thủy thủ đoàn căng mắt theo dõi sonar, tiếng ping vang vọng trong lòng đại dương, xen lẫn tiếng ù ù nặng nề của động cơ đối phương. Mỗi tín hiệu bất thường có thể là một tàu ngầm Type 39C đang rình rập đâu đó. Một sai lầm nhỏ cũng đồng nghĩa với cái chết tức thì. Màn đêm khiến mọi thứ trở nên mơ hồ, nhưng cũng làm cho ánh sáng từ các vụ nổ càng thêm kinh hoàng. Từ đất liền, người dân có thể nhìn thấy những cột lửa bùng lên ngoài khơi, giống như từng ngọn núi lửa bất ngờ trỗi dậy giữa lòng biển. Tiếng động cơ, tiếng gầm của tên lửa, tiếng nổ vọng lại như dội thẳng vào tim. Đêm càng về khuya, cả Mỹ và Đài Loan đều thấm mệt, nhưng không ai rời bỏ vị trí. Trên bung tàu, những gương mặt rám nắng lấm tấm mồ hôi vẫn tập trung cao độ. Ở căn cứ phòng không, các binh sĩ thay ca, nhưng ánh mắt ai cũng đỏ ngầu vì căng thẳng. Không khí đặc quánh bởi mùi khói, thuốc súng, mùi dầu cháy và nỗi lo âu. Trận chiến trong đêm không làm ngọn lửa tắt đi, mà chỉ đẩy mọi người vào một trạng thái khác, vừa kiệt sức, vừa quyết tâm. Cả hai phía đều hiểu rằng khoảnh khắc này sẽ quyết định sáng hôm sau ai còn đứng vững, ai sẽ gục ngã. 6 giờ sáng hôm sau, Biển Đông vẫn còn ngập khói xám, mặt nước loang lổ bởi dầu loang và những mảnh thép vụn. Ánh bình minh yếu ớt chiếu xuống nhưng không xua nổi màu tang tóc. Tiếng còi cứu hộ vẫn vang vọng lẫn trong âm thanh của sóng và tiếng gầm từ động cơ còn sót lại. Cả hai phía đã trải qua một đêm dài đẫm máu, và giờ đây, dấu hiệu đầu tiên của sự nghiêng cán cân bắt đầu xuất hiện. Hạm đội Trung Quốc, vốn khởi đầu bằng con số khổng lồ 142 chiến hạm, giờ chỉ còn lại chưa đầy một nửa có khả năng chiến đấu. Các báo cáo vệ tinh cho thấy 7 tàu sân bay đệm đã bị đánh chìm hoặc hư hỏng không thể phục hồi. Hơn 30 tàu khu trục và tàu hộ vệ biến thành xác thép chìm dưới đáy. Đội hình từng dày đặc như một bức tường thép giờ loang lổ, rách nát, không còn giữ nổi sự đồng bộ ban đầu. Trên bung một tàu khu trục Type 55 còn sót lại. Thủy thủ hoảng loạn chạy tán loạn. Cột lửa bùng lên từ khoang chứa đạn. Khói đen cuộn thẳng vào bầu trời. Một số người nhảy xuống biển trong tuyệt vọng, để lại những chiếc áo phao đỏ nổi lềnh bềnh giữa mặt nước lạnh. Cảnh tượng ấy được vệ tinh ghi lại, lan truyền đến tận trung tâm chỉ huy, khiến tinh thần toàn bộ hạm đội càng thêm rệu rã. Ở phía bên kia, Liên minh Mỹ và Đài Loan cũng không ít mất mát. 2 tàu khu trục Mỹ bị hư hỏng nặng. 3 phi công F-35 chưa được tìm thấy, nhưng nhờ giữ được nhịp trận và phá tan hệ thống chỉ huy của đối phương, họ đã buộc vòng vây khổng lồ kia vỡ vụn. Hình ảnh ấy mang tính sử thi, khi một lực lượng nhỏ hơn nhưng quyết tâm và phối hợp chặt chẽ đã đẩy lùi sức mạnh khổng lồ ban đầu. Tại Đài Bắc, người dân bắt đầu đổ ra đường. Tiếng còi báo động đã được dỡ bỏ, thay vào đó là những hồi chuông nhà thờ và loa phát thanh tuyên bố rằng vòng vây đã bị phá thủng. Lá cờ xanh đỏ trắng của Đài Loan tung bay trong gió sáng sớm. Trẻ em reo hò, người lớn ôm nhau khóc. Những đoàn xe di tản dừng lại để người dân quay về thành phố. Từ ban công các tòa nhà, nhiều gia đình vẫy tay về hướng đông, nơi hạm đội vẫn còn giao tranh, như gửi lời động viên cho những người đang cầm súng. Sự sụp đổ của hạm đội Trung Quốc không đến từ một khoảnh khắc đơn lẻ, mà từ hàng loạt vết nứt nhỏ dần lan rộng. Đòn tấn công từ Bai, UAV XQ-58 và Tomahawk cắt đứt dây thần kinh chỉ huy. Hệ thống phòng không bị tê liệt từng phần.
Các tàu ngầm lớp Virginia liên tục rình rập, phóng ngư lôi vào những mục tiêu sơ hở. Tất cả dồn lại thành một sức ép khổng lồ, khiến những con tàu tưởng chừng bất khả chiến bại cũng lần lượt ngã xuống. Binh sĩ Mỹ và Đài Loan dù mệt mỏi vẫn nắm chắc tay súng. Họ biết rằng cuộc chiến này chưa kết thúc hoàn toàn, nhưng dấu hiệu chiến thắng đã hiển hiện trước mắt. Trong radio, một sĩ quan Mỹ nói ngắn gọn: "Vòng vây đã gãy." Lời ấy vang lên trong không gian nặng nề như một khúc nhạc sử thi, báo hiệu một chương mới trên chiến trường. Biển Đông buổi sớm trông như một nghĩa địa khổng lồ. Những cột khói đen cao vút, những thân tàu nửa chìm nửa nổi, những cánh buồm cứu hộ đỏ rực trôi theo dòng sóng. Nhưng giữa bức tranh tang thương ấy lại lóe lên hình ảnh kiên cường. Lá cờ Đài Loan vẫn tung bay và những người dân trên đảo đang ăn mừng trong niềm tin rằng họ vừa vượt qua một trong những thời khắc đen tối nhất lịch sử. Đây không chỉ là một chiến thắng quân sự, nó còn là bản hùng ca về ý chí sống còn, về sự phối hợp giữa sức mạnh công nghệ hiện đại và lòng kiên định của con người trước nghịch cảnh tưởng như không thể vượt qua. Cả một trận hải chiến vừa khép lại trong khói lửa, với những con số tổn thất khiến ai nghe cũng phải rùng mình. Nhưng sau tất cả, điều còn đọng lại không chỉ là tàu chìm hay tên lửa nổ tung, mà còn là bài học về ý chí, về sự tỉnh táo và đoàn kết để vượt qua những tình huống tưởng chừng không lối thoát. Chiến trường giả định này cho ta thấy rõ, sức mạnh không chỉ nằm ở vũ khí hiện đại, mà còn nằm ở cách con người giữ vững tinh thần trong lúc nguy nan nhất. Còn bạn, nếu bạn đứng trong khoảnh khắc ấy, liệu mình có đủ bản lĩnh để đối diện với bão tố không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé! Và nếu thấy video này cuốn hút, đừng quên bấm like, đăng ký kênh, cũng như bật chuông thông báo để luôn đồng hành cùng tôi trong những kịch bản quân sự kịch tính tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo!